Kính chào quý cô bác anh chị các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Ai Phải của tác giả Trần Tiêu. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe. Ngót một tháng nay, khoảng trông có dáng băn khoăn, tư lự. Chiều nào cũng vậy, xong công việc đồng áng, dắt trâu, vác cày về giao trả nhà chủ. Hắn đi thơ thẩn trên con đường làng, hai tay vắt sau lưng hoặc đưa lên cằm mím môi lại nhổ râu, mặt cúi gằm, cặp mắt chăm chú nhìn xuống đất như đếm từng bước hoặc ngẩng lên nhìn vơ vẩn. Trong trí hắn đương mãi so sánh nhà mình với mấy nhà bên cạnh. Hắn bực tức, kể cũng bực thật. Mấy nhà ấy trước kia cũng bình thường như nhà hắn, cũng cày thuê cuốc mướn, cũng thuê vườn thuê ruộng của người, cùng chăm chỉ cần cù đến như hắn là cùng. Họ cũng chẳng tài giỏi gì hơn, không những thế họ còn con cái đầy đàn, ăn tiêu có phần tốn hơn. Hắn trơ trọi có hai vợ chồng, mãi năm ngoái mới có thêm được mụn con gái, thế mà không hiểu sao họ làm ăn cứ mỗi ngày một khá. Nay họ đã tậu thêm người vài xào, người một mẫu, còn vợ chồng hắn thì từ khi ở riêng đến giờ vẫn quanh quẩn một cái nhà danh, tường vách, một cái nhà bếp lụp xụp như túp liều, một cái sân đất nhỏ xíu và đằng sau nhà một cái vườn rộng chưa đầy một sào với cái ao con quanh năm chỉ thả bèo để nuôi một con lợn. Cái vốn độc nhất của vợ chồng hắn. Cố tìm tòi xem họ có bí thuật gì, hắn vẫn chẳng thấy gì khác, vì thế hắn lại càng bực tức. Một lần ăn cơm xong, hai vợ chồng ra ngồi xỉa răng, uống nước trên thềm. Hắn đã thổ lộ ý nghĩ ấy thì vợ hắn trả lời gọn lõn bằng một câu ca dao. Mình này, số giàu đem đến dửng dưng, lọ là con mắt tráo trưng mới giàu. Hắn cáu kỉnh đứng dậy, vùng vằng, đi lại vọng. Phải, số, cứ nằm dài ra mà ăn, mà chơi rồi đợi số. Không để ý đến nỗi bực dọc của chồng, vợ tủm tỉm cười trả lời tiếp luôn bằng một câu ca dao nữa. Này mình ơi, số giàu lấy khó cũng giàu, số nghèo chín đụng 10 trâu cũng nghèo. Nói rồi vợ vào trong nhà, ẵm lấy đứa bé lên hai nằm trên phản, đi đi lại, hát ru bằng mấy câu ca dao ban nãy, giọng trầm bổng buồn buồn ngân trong mấy gian nhà tĩnh mịch. Chồng nằm võng thở dài, rồi đưa tích đi, cố để tiếng kẽo kẹt làm lấp tiếng hát của vợ. Một lúc lâu, chiếc võng đưa đi đưa lại chậm dần, chồng thiêu thiêu ngủ, đứa con nằm trong lòng mẹ cũng liêm diêm mắt. Vợ tươi tỉnh đi lại sát võng, định đặt đứa con lên ngực chồng. Này, mình bế con tí, nó ngoan ngoãn thế này chả đủ sướng hay sao? Tội gì mà cứ nghĩ vẫn nghĩ vơ cho thêm phiền. Chồng đang lúc buồn bực, lấy tay gạt cả vợ lẫn con ra, giọng gắt gỏng. Người ta đang khó chịu đây. Vợ không giận, ẵm con lại giường nói nựng. Bố cu kêu khó chịu, việc gì mà khó chịu cu nhỉ? Úi nao ơi, chỉ thằng cu nhà tôi là ngoan nắm xôi, nó chẳng khó chịu tí nào sất. Chồng càng bực mình thở dài gắt, im đi, khó chịu lắm. Không mấy chiều là khoảng không băn khoăn bực dọc như vậy, nhưng chiều hôm nay đi gặt thuê tận bên Hu về, hắn vui vẻ cất tiếng hát nghêu ngao ngay từ đầu xóm. Ai trông thấy nét mặt hắn hớn hở cũng biết hắn đương sung sướng một cách bồng bột. Vợ gãy rạ ngoài sân gọn lại thành đống, thấy chồng vui vẻ khác hẳn mọi ngày, lấy làm lạ tươi tỉnh hỏi. Này mình ơi, mình đắc chí cái gì thế? Ước gì lúc nào mình cũng vui vẻ thế nhỉ? Hoài của, tiếc quá mình ạ. Tiếc cái gì cơ chứ? Nói xong vợ nhoẻn miệng cười, biết chắc chồng đương ưng ý sự gì. Tiếc thật mình ạ. Giá cánh mình nghĩ ngay từ độ ấy thì chẳng giàu cũng khá rồi, đâu đến nỗi vất vơ vất vưởng. Vợ lườm chồng. Mình chỉ nói dở, việc gì mà vất vơ vất vưởng. Nhưng mình nghĩ ra cái gì mới được chứ? Từ nãy đến giờ chẳng hiểu mình định nói cái gì. Để lát nữa tôi sẽ bảo, tiếc quá. Thì bảo người ta bây giờ có được không? Khéo
rồi lại chẳng có cái gì cho mà xem. Có chứ, nhưng mà để lát nữa, bây giờ thì hãy uống bát nước chè nóng, hút điếu thuốc đã. Nhà có chè nóng không mình? Có, nhưng không được nóng lắm mình à, hay để tôi đi đun ống khác cho mình. Thôi, ấm cũng được. Lát sau, hai vợ chồng ngồi trên thềm, chân rũ xuống sân, đứa trẻ thức dậy ngồi trong lòng mẹ, giằng tay mẹ ra, bò đi bò lại từ chỗ mẹ đến chỗ bố, từ chỗ bố đến chỗ mẹ 4-5 lượt. Mồm luôn luôn kêu bà. Chán rồi nó ngồi, lấy tay di dải của nó rõ xuống đất. Bẩn nào, quái ở đâu ấy? Vừa quát, Khoảng vừa vươn tay ra kéo thằng bé vào lòng, hai vợ chồng cùng vui vẻ, vợ bắt đầu vào chuyện. Thế nào, mình vừa bảo nghĩ ra cái gì? Cũng không phải là tôi nghĩ ra mình ạ, tôi tin Hu, gặp cho một nhà cũng vào bậc khá, tốt quá, cây nào cây ấy xanh mơn mởn, chủ nhà là một người đàn ông khỏe mạnh, lực lưỡng, trông có vẻ sền soàn như mình. Dáng chừng thuở Hằng Vi ông ta cũng là một anh canh điền. Thấy tôi khen, ông ta thích chí kể lai lịch hai thửa vườn quý hóa của ông. Hai thửa vườn ấy, ông ta kể trước kia chỉ bỏ hoang cho cỏ mọc vì đất vừa chua vừa rắn như đá, chẳng khác thửa vườn của chúng mình tí nào. Sau có người đến mách, lấy bùn ao ngay liền đấy, phủ lên vài lớp mà dòng chè, dòng cải thì tha hồ tốt. Còn cái ao họ khuyên nên thả cá lợi hơn thả bèo nhiều. Ông ta làm theo, bây giờ mới khấm khá được thế. Mình à, giá chúng mình nghĩ ra ngay từ trước thì cũng đã khá rồi. À, thế thì tiếc thật nhỉ, hay bây giờ cánh mình bắt đầu làm đi. Đã cố nhiên, nhưng mà... Vợ ngắt lời. Số cánh mình đấy, mình ạ. Tôi còn nhớ lời thầy bói bảo mình năm 35 mới khấm khá. Chồng nhầm tưởng tướng mình chỉ vào vợ, thở dài. Thế thì mãi 10 năm nữa mới khấm khá cơ à? Lâu quá nhỉ? Vợ hất hàm về phía chồng cười nói. Là thầy bói xem tôi mà đoán tuổi đằng ấy đấy. Năm nay đằng ấy đã 30 rồi, còn có 5 năm nữa thôi. Chồng sung sướng tủm tỉm cười. Có lẽ đúng đấy mình ạ. Đêm ấy hai vợ chồng không nằm yên, cùng mơ tưởng đến cách làm giàu. Chốc một, hoặc vợ hoặc chồng lại nhắc đến câu chuyện ban chiều. Chiều hôm sau, vợ chồng đã sốt sắng vào công việc tát nước, ì ỏm châm đến mãi nửa đêm. Chưa đầy 3 hôm, cái ao đã cạn sạch. Chồng nghỉ việc ở nhà lấy bùn đổ lên mặt vườn. Vợ vẫn có nghề bán bún riêu, sáng chiều gánh đi các chợ hoặc ngồi ở đầu quán. Sáng nay bán vừa xong gánh hàng, đã tất tưởi về cho chóng, đặt vội gánh vào một chỗ, ẵm con ra đứng bờ ao ngắm chồng làm việc. Cu ơi, cu có thương thầy không? Cu có quý thầy cu không? Thầy làm giàu cho cu đấy. Cu có biết không? Nàng ôm con trong cánh tay, vừa nựng vừa nâng lên hạ xuống, làm cho thằng bé thích chí cười sằng sặc. Chồng vai gánh đôi gầu sòng như hình nửa chiếc thuyền thúng nhỏ, hẹp lòng và đầy bùn đen nháy, bước từng bước nặng nhọc lên những bậc thang làm tạm bợ bằng những nhát cuốc bập xuống rìa bờ. Đi qua trước mặt vợ, anh chàng vừa thở vừa khoe. Bùn này phải biết, cây nào cũng phải tốt. Vợ ngắm nghía những đống bùn như những cái chảo úp xếp hàng lũ lượt trên mặt vườn, mừng rơn. Tốt thật hoài, giá có vải nâu mà nhuộm để may sòng thì tha hồ mà đen. Nhỉ, hay bu nó mua lấy 10-15 vuông về nhuộm kẻo hoài. Nói thế chứ tiền đâu, với lại mình cũng đủ mặt rồi, mua làm gì cho phí. Công việc tát ao lấy bùn đã xong, hai vợ chồng chỉ còn đợi cho bùn trở nên đất ải là khởi đầu việc trồng trọt. Cái ao chỉ còn đợi trời mưa xuống vài trận là có nước thả cá, và nếu mộng tưởng tốt đẹp ấy đi xa độ vài 3 năm nữa, thì nương chè đã xanh những lá non, lá già. Cái ao đã đầy ứ những cá mè, cá chép, con nào con nấy thi nhau mà lớn, mà béo mập, thế là giàu. Thì ra biết cách làm giàu cũng không lấy làm gì khó.
Nhưng mà được hơn tuần lễ, xã Cỏn bên kia tự nhiên bị đau mắt. 2 hôm sau đến thằng con dai cả, rồi đến đứa con gái lớn, rồi đến thằng ở chăn trâu, rồi đến vợ bác. Trong vòng có 10 hôm mà gần hết cả nhà cùng bị, lạ thật. Chắc là động địa gì ở đâu đây, chứ khi nào lại gần hết cả nhà cùng đau mắt bao giờ. Chả còn cách gì hơn là đi xem bói. Chỉ thầy bói mới tìm được nguyên do cái tai nạn này. Bác xã gái nghĩ vậy. Cứ gì bác, ai mà không phải nghĩ vậy. Nghĩ vậy, bác liền đi chợ Hạ Am, lần đến ông thầy Tiên, một thầy bói giỏi nhất vùng. Vừa gieo quẻ xong, thầy đã báo cho bác biết về phía đông có người đào ngòi xẻ rãnh, nên động đến mã ông Tam Đại. Bác xã ngẩn người ra nghĩ, bác nghĩ đến cái ao của nhà bác xã Khoản. Đúng thật, tuy cái ao ấy về phía bắc, chết chữa, thế mà không đi xem bói, cứ thuốc men rịt chữa mãi có khốn không. Bác thưởng thêm cho thầy 1 hào, rồi đứng dậy không kịp mua bán, đi thẳng về mách chồng. Cả nhà sợ thất điên bác đảo, bác xã trai vội chạy sang nhà bác Khoản. Bấy giờ vào độ 9-10 giờ sáng, vợ Khoản đi bán bún riêu chưa về, Khoản đang ẵm con trên lòng, nằm võng xẻ đá đưa. Thấy xã Cỏn hớt hơ hớt hải ở sân đi vào, anh bế con đứng dậy hỏi, kìa bác xã, có việc gì thế bác? Tôi... Việc gì thì bác hãy ngồi xuống đây, uống với tôi chén nước đã nào. Bác đã đỡ đau chưa? Tôi nghe nói 2 bác và các cháu cùng đau mắt. Tôi bận quá, không lúc nào rỗi sang thăm các bác được. Bác đã đỡ rồi đấy chứ. Xã Cỏn thở dài. Bác trong mắt tôi đây này, khỏi được đã phúc. Vừa nói xã Cỏn vừa lấy mấy ngón tay nhấc miếng vải màng dày cộp nhưng dữ. Chả giấu gì bác, tôi sang đây cũng vì việc ấy thôi. Khoản còn đương ngẩn người ra chưa hiểu thì xã Cỏn tiếp luôn. Bác ạ, việc này tôi phải nhờ đến bác mới xong. Nhờ đến tôi? Vâng, phải nhờ đến bác. Ngoài bác ra chẳng thuốc thang nào trị nổi. Thôi thì anh em xa không bằng láng giềng gần. Bác nên thương tình tôi, thương cả nhà, cả ổ tôi mà. Chết, sao bác lại nói thế? Không thật đấy mà, bác thương đến chúng tôi, lấp cái ao cho cả nhà chúng tôi nhờ. Không có thì nguy cho cả nhà chúng tôi mất. Tôi chắc bác chẳng nhờ nỡ vì một cái ao mà để cho cả nhà chúng tôi bị hại. Hay là bác có thiệt thòi, vất vả khó nhọc mấy hôm thì tôi xin nộp bác 2 đồng, bác bằng lòng vậy. Khoản đã nghe ra vội chống chế. Bác cứ dạy thế, chứ khi nào tôi lấy tiền của bác. Nhưng mà tôi thiết tưởng cái ao nhà tôi nó có can hệ động chạm gì đến nhà bác đâu. Ôi giời ơi, bác lại bảo không động chạm gì đến nhà tôi. Bác không coi lời thầy bói vào đâu à. Bác không biết chứ, bao nhiêu người ốm đau, khốn khổ, mất cơ, mất nghiệp vì những cái rãnh, cái hồ đào phạm vào hướng nhà, vào năm tuổi, vào mồ mả, đất cát của người ta đấy. Khoản ngồi đăm đăm nhìn ra sân, trí đương theo đuổi công việc làm giàu. Không thấy Khoản trả lời, xã Cỏn cho là Khoản đã siêu lòng, bèn đứng dậy kết câu. Câu chuyện của tôi quanh đi quẩn lại chỉ có thế. Bây giờ tôi xin phép bác tôi về, bác nhớ giúp tôi không dám quên ơn bác. À, mà thế này thì tiện hơn, mai tôi cho thằng ở nó sang hộ bác. Nể quá, không lẽ chối từ thẳng ngay. Khoản đứng dậy tiễn khách trả lời nước đôi. Bác hãy thông thả, để tôi còn bàn lại với nhà tôi. Có thế nào mai tôi sẽ... Nhưng mà tôi cho lão thầy bói nói láo, chứ khi nào cái ao của tôi lại dính dáng đến nhà bác. Vả lại tôi có đào đâu, tôi chỉ lấy bùn lên, đào khác, lấy bùn khác. Xã Cỏn bước xuống sân, quay lại vái lia lịa. Tôi van bác, tôi lạy bác đừng nên tiếc rẻ ít bùn, mà nói thế, mất cả tình làng xóm láng giềng. Ông thầy Tiên nổi tiếng thế nào, bác đã biết đấy. Thằng bé ngồi một mình, lê ra mép phản, ngã khóc òa lên. Khoản vớ được dịp tốt, chạy vào ẵm lấy nó dỗ. Xã Cỏn còn khẩn khoản thêm một câu nữa mới đi hẳn. Gần trưa vợ về, Khoản thuật lại câu chuyện của xã Cỏn. Vợ tức giận biểu môi nói,
Gớm, dễ nghe nhỉ. Họ cho chúng mình như con nợ của họ không bằng. Thế đằng ấy có bằng lòng không? Tôi thấy hắn khẩn khoản chí thiết quá nên không nỡ từ chối ngay. Tôi có bảo hắn ta hãy thông thả để tôi còn hỏi ý kiến mình xem đã. Vợ nói gắt. Sao mình không chối phát ngay bây giờ có được không? Nể với nang gì? Thế mình túng bẩn thì họ có cưu mang mình không? Được, để mai tôi bảo. Sáng hôm sau, thằng ở chăn trâu vác cuốc sang định làm giúp. Vợ khoản bế con đứng trên thềm nói ra. Này em về nói với các bác bên ấy rằng việc bên này làm không có can thiệp động chạm gì đến bên ấy nhé. Thằng bé lủi thủi vác cuốc về, vợ khoản nói thật to, cốt để bên kia nghe rõ. Sao mà họ có cái ý tưởng lạ đời thế? Giá phỏng thầy bói bảo động vì cái nhà bên mình, có lẽ họ cũng bắt mình dỡ nhà đi chắc. Nói thế mà cũng nghe được. Tưởng rồi hai bên chỉ giận nhau, không đi lại nhà nhau nữa là cùng. Ai ngờ chiều vợ xả cỏn đi chợ về, nổi cơn tam bành lên, sắn váy chạy ra cổng, trỏ mồm sang nhà khoản, chửi bóng chửi gió thậm tệ. Cha con đẻ ra mẹ nó chứ, nó đào tổ ông tổ cha nó lên để làm hại nhà bà. Vợ khoản nghe rõ mồm một, cũng vén váy chạy ra cổng chửi đổng. Cha con bà nhà nó chứ, bà đào ao đào chuông nhà bà có đào tổ ông tổ cha nhà nó lên đâu. Vợ xả cỏn chạy sấn lại. À, con này giỏi thật, mày chửi bà đấy hử? Rồi bất thình lình tát đánh đét một cái vào má vợ khoản. Hai bên cùng túm tóc nhau dúi xuống. Một lũ con cái nhà xả cỏn ùa ra đánh hôi. Khoản gái kêu la rầm rĩ. Ôi làng nước ơi, chúng nó đánh chết tôi rồi. Nghe thấy tiếng vợ khoản dai, đặt vội con xuống thềm chạy ra cứu. Vốn tay điền lực khỏe như vâm, hắn xông vào đấm túi bụi. Trong lúc loạn, đám thằng con cả xả cỏn thủ hòn gạch trong tay nện vào đầu khoản. Vợ thấy chồng máu me, chảy ròng ròng xuống trán, sợ quá kêu lên. Ôi làng nước ơi, nó đánh chết chồng tôi rồi. Hàng xóm đổ ra can, hai bên cùng bị thương, xả cỏn thâm tím cả mặt mày, trán biêu lên bằng quả ổi. Hai người đàn bà không đau lắm, nhưng sống áo cũng rách bươm. Họ không cấu xé nhau nữa, nhưng cùng phân bua, viện lẽ phải cho nhà mình với những nhà hàng xóm, đứng xúm xít chung quanh. Chốc chốc họ lại xói nhau bằng những lời thô bỉ tục tằn. Chán rồi nhà nào về nhà ở nấy, ngõ xóm chỉ còn sót lại vài ba người vô công rồi nghề, đứng dồn lại bàn tán, kẻ đổ lỗi tại bên này, kẻ đổ lỗi tại bên kia. Khoản dai đã rửa sạch những vết máu trên mặt và rịch chỗ đau bằng nắm lá nhọ nồi. Hắn ngồi trên thềm, hai khuỷu tay chống gối, hắn vẫn còn căm tức, lẩm bẩm chửi rủa luôn mồm. Khoản gái để nguyên áo rách ẩm con ngồi cạnh, xui chồng ra đình nhờ các cụ phân xử. Được rồi, ngày kia có việc làng, tôi phải đem việc này ra trình các cụ. Nó tưởng nhà nó đông người muốn ức hiếp người ta thế nào cũng được à, tức thật. Bên kia xả cỏn cũng cho mình là phải, lăm le đợi ngày đi thưa. Cũng như Khoản, hắn ngồi trên thềm nhà lẩm bẩm. Chuyến này mày sẽ biết tay ông, mày tưởng ao của mày muốn đào ông đào cha mày thế nào cũng được, hả? 3 hôm sau, các cụ họp việc làng, không phải để phân xử việc của hai bác hàng xóm. Hai bác là thứ gì mà được các cụ họp việc làng, nhưng để bàn nhau đặt lại thể lệ khao vọng. Vì có nhiều ông chánh, phó lý cụ ghen tị với một ông vừa được bát phẩm, họ dám tị cả với một ông hàng mới. Họ phao đi khắp làng rằng cái anh bác vừa rồi ra trình làng chẳng đáng ngồi trên họ chút nào, chữ nghĩa vì tất đã bằng họ. Kể họ ghen tị cũng phải, họ tốn công, tốn của, để rồi cứ thụt lùi xuống mỗi khi có một ông bác, ông cửu, ông hàng, ông hiết nào đó ở đâu mò về, bỏ ra 100 hay 150 nộp tiền khao vọng chay cho làng. Không khi nào họ chịu lép thế.
Nhưng đến khi ra việc làng, các ông đều ngồi ngậm tâm, không ông nào dám đả động. Các ông sợ phạm đến các cụ chức sắc bên trên, chỉ có Lý Cúc, một tay Lý Cụ bướng bỉnh gân guốc lý sự dám đứng lên nói: trên có các quan, các cụ và đông đủ mặt làng, tôi xin thưa vài lời, hay thì các quan các cụ để, mà có nhầm lời thì các cụ cũng đại xá. Trong lúc đợi các cụ cho phép, ông đằng hắn mấy cái để lấy giọng, đoạn ông nói tiếp: thưa ông Hàng, ông Bác, vừa rồi có nộp lệ làng theo thứ bậc, nhưng tôi thiết tưởng hàng năm 7 hạng Hàng, Bác năm 7 hạng Bác. Hàng như các cụ là chân khoa một hay ấm tử ấm tôn, học rộng tài cao thì lại đi một nhẽ, đằng này các ông ấy chữ nghĩa chẳng có gì, đi làm đi liếc ở đâu, tự nhiên vác cái phẩm hàm về đòi ăn trên ngồi tróc. Chúng tôi nghĩ như thế không được công bằng, vậy xin các quan các cụ xét lại cho các đàn em chúng tôi. Nói rồi Lý Cúc ngồi xuống, để lại sự ngạc nhiên trong óc các ông dút giác. Ông Hàng, ông Bác mới điều không có đấy. Một ông trong họ đứng dậy cãi hộ: thưa, trên có các quan, các cụ cùng đông đủ mặt làng, ông Lý tôi nói thật vô lý. Tôi trộm nghĩ chức Hàng chức Bác là phẩm tước của nhà vua ban, ai mà không phải trọng, khoa cử chữ nghĩa lại là việc khác. Còn như ông ta bảo chẳng công cán gì với làng, nhưng đã có công với nước. Ông Hàng, ông Bác tôi cũng vậy, nếu không sao được Hàng lâm bát phẩm của triều đình ban cho. Hai bên đấu khẩu, bên xin tăng tiền khao lên gấp đôi, bên xin cứ giữ giá cũ. Kẻ nói đi, người nói lại, từ sáng đến gần ngọ vẫn chưa ngã ngủ ra sao. Các cụ ngồi lâu đã nóng ruột, bàn đến phiên việc làng hôm rằm này, có quan tiên chỉ về chủ tọa mới nhất định thể lệ được. Ý các cụ cũng muốn gấp đôi tiền khao vọng, hoặc vừa khao chay vừa khao mặn cho đàn anh, đàn em khắp làng cùng hưởng. Nhưng việc khí hệ trọng, các cụ chưa dám thổ lộ ra, có lẽ rồi cũng phải đến thế mới yên với bọn chánh bọn phó Lý Cựu. Các cụ ra lệnh giải tỏa, sắp đứng dậy về, khoảng nấp sau ông Lý Hiểu, một đàn anh trong họ nhà hắn, lấy tay xẻ bấu lưng để nhắc ông về việc của hắn. Ông Lý Hiểu bèn đứng lên thưa: xin các cụ hãy bớt ít thời gian ngồi lại để phân xử về việc của tên Khoản, kẻo oan ức cho hắn lắm. Rồi ông kể lại từ đầu chí cuối câu chuyện lôi thôi của Khoản với xã Cỏn, kết luận: nhà ai có ao mà chả có lúc lấy bùn đổ ruộng hay đổ vườn cho tốt đất. Thế mà tên xã Cỏn dám vinh cớ vì tên Khoản đào ao, làm cho nhà hắn động, sinh ra đau mắt cả nhà, rồi lại sinh sự đem cả nhà ra đánh đập vợ chồng tên Khoản. Thật là bạo ngược vô lý quá, xin các cụ bắt lỗi tên Cỏn để làm gương cho kẻ khác. Lý sự ông có phần chắc chắn, xong lời ông sẽ vừa rè rè, nghe mất cả hùng hồn. Ông vừa dứt lời thì bên kia Lý Tảo, bác ruột xã Cỏn, một là lão đạo mạo, có vai vế trong làng, đứng phắt dậy cãi hộ cháu: thưa các cụ, ông Lý tôi nói rất hồ đồ, ông ấy chỉ nghe tên Khoản thuật chuyện lại. Thưa các cụ, chính tôi đã mục kích sở thị. Tên Khoản cứ lấy bùn thôi thì ai nói làm gì, nhưng tên ấy đã lấy đi mấy lượt bùn rồi, lại khoét thêm đất cho sâu ao xuống nữa, vì thế mới động đến nhà xã Cỏn. Sự còn rành rành ra kia, xã Cỏn đâu, ra trình diện để các cụ xem. Xã Cỏn đứng sau Lý Tảo, dạ một tiếng thật to, rồi ra đứng trước mặt các cụ, mặt phủ vuông vải màn. Lý Tảo truyền lệnh: nhấc cái khăn lên. Rồi quay sang phía các cụ nói: thưa các cụ, tên Khoản đào ao được 4 năm hôm thì khốn nạn, cả nhà xã Cỏn cùng bị đau mắt dữ dội như thế đó. Nếu không có nhờ thầy bói, chắc các cụ cũng biết tiếng thầy bói tiên. Nếu không có ông ta thì có biết đâu mà rờ. Các cụ rủ lòng thương mà xét cho nhà hắn nhờ. Khốn nạn, vợ chồng con cái, cả đến thằng ở cũng bị, không động thì khi nào lại có sự lạ lùng như thế. Tiếng ông oan oan,
Chức vị cao quý của ông lại càng làm cho lý sự ông thêm vững như bàn thạch. Các cụ còn phân vân, cánh đằng xả cỏn nấp dưới oai quyền Lý Tảo nhao nhao lên cãi hộ. Một ông trong đảng đứng lên thưa: Bẩm các cụ Lý chúng tôi nói phải lắm, nếu ai cũng viện lẽ của nhà mình, muốn đào ngang đào dọc thế nào cũng được, thì rồi cả làng ta sẽ động to mất. Lý Tảo nhân câu ấy tìm ra được lẽ nữa, đứng dậy nói: Thưa các cụ, nếu tên khoản mà tự do đào được, thì xin lỗi các cụ, tôi đây có thửa vườn ngay trước trước cửa đình, tôi đây cũng có thể đào được. Ông nói thế là vì ông đã biết cái vườn của ông thuộc vào kiểu địa lý tối can hệ của làng. Đắp cao lên còn được, chứ mà đào sâu xuống độ thép mai, chỉ một thép mai thì phải biết cả làng động. Nghe đến cái lý ghê gớm ấy, các cụ không còn phân vân nữa, liền kết án, bắt tên khoản lập tức phải gánh bùn đổ xuống ao, đem trầu cau ra đình tạ tội và sửa lễ gà xôi tạ ông thổ cai quản cánh đồng, có ngôi mộ tam đại nhà xã Cỏn. Phép vua còn thua lệ làng, mà lệ làng ở như mồm các cụ đặt ra, khoản chỉ còn cách cúi đầu vâng theo mệnh lệnh. Cả ngày hôm ấy, khoản hì hục gánh bùn đổ xuống ao, mồ hôi mồ kê tuôn ra đầm đìa, trên gò má những giọt không biết mồ hôi hay nước mắt. Vợ khoản ẵm con đứng thừ ra nhìn chồng làm việc, chốc một lại thở dài thâm gan tím ruột vì các cụ. Có lúc uất quá, chị ta ứa nước mắt lẩm bẩm nói một mình: Các cụ xử ức thật, những lúc này muốn bỏ mẹ làng mà đi biệt cho rảnh. Nửa tháng sau, cơn tức của vợ chồng khoản hình như vẫn chưa nguôi hẳn. Xã Cỏn bên kia mắt vẫn còn đỏ như mắt cá rói. Có lẽ vì nốc nhiều rượu quá, hắn vốn nghiện rượu, ngày chén 2, 3, 4 bữa không chừng. Đứa gái lớn đã khỏi, nhưng mắt thành lông quặm, vành mắt và kẽ mắt lúc nào cũng đỏ hoe và ướt nhòe. Vợ khoản nhiều lúc nựng con, nói có ý rủa bên hàng xóm: Cu ơi, cu lớn lên, cu đừng có ăn hà ăn hiếp người ta lắm, nên trời làm cho toét mắt, chẳng ma nào nhìn, rồi thì còn thông manh, còn đuôi mù nữa đấy cu ạ. Hình như rủa được thế, lòng chị ta hả hê, chị ta xốc nách thằng bé nhấc bổng lên, thằng bé thích chí, đập hai chân xuống quảng không, cười reo vang nhà. Chị ta âu yếm ôm chặt con trong lòng, vừa hôn hít vào hai bên má, vừa nói đợt ra từng tiếng: Bây giờ thì con tôi ngoan lắm đây, nhớn lên, con ăn ở có nhân có nghĩa, có thủy có chung, để dời thương thánh độ, chứ chả khi nào lại vô phúc như lũ chúng nó, con nhỉ. Sau mỗi cái hít hà, có 2 tiếng hự hự tiếp theo, đoạn chị ta bồng con như đưa vọng hát ru: A a bồng bóng bông, có tài đừng cậy chi tài, chữ tài liền với chữ tai một vần. Truyện ngắn Ai Phải xin được phép dừng lại ở đây. Chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại mọi người vào lúc 6 giờ sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.